Hello, xin chào mọi người đã quay lại với kênh Full Hand. Hôm nay shop mình sẽ giới thiệu đến mọi người một cái cục sạc dự phòng. Thì hôm nay mình sẽ không có review về loa, tai nghe cũng như những cái phụ kiện về âm thanh. Đây là cái phụ kiện sạc Zendu đến từ Mỹ. Mời mọi người cùng xem về cái thông tin của Zendu trước nhé. Zendu nó là một hãng đến từ Mỹ. Thì Zendu trước giờ thì bán chủ yếu ở bên Bắc Mỹ và bên châu Âu. Ở Việt Nam của chúng ta thì hiện tại Song Tấn là nhà phân phối đầu tiên phân phối cái mẫu Zendu. Thì ở đây mình đang có một cái mẫu Zendu mới là con Zendu Super Tăng Pro. Cái Zendu Super Tăng Pro này thì nó là một cái mẫu 2021 cải tiến của dòng Super Tăng. Thì cái mẫu Super Tăng Pro này nó có gì đặc biệt thì chúng ta sẽ cùng đến với chi tiết em nói nhé. Khi mà đến chi tiết thì chúng ta sẽ sơ lược qua về cái mẫu này trước. Bên Song Tấn phân phối em này đang đặt trước trong tháng 5 thôi nha, là 3.490.000. Thì cái mẫu này là mẫu mới nhất của Zendu và bên Song Tấn sẽ bảo hành cho tất cả các cục sạc dự phòng của Zendu là 2 năm nha các bạn, 24 tháng cho các bạn sử dụng. Tính ra là quá ngon luôn mọi người. Thì các bạn hư hay bị lỗi về vấn đề do nhà sản xuất, mình xin nhận định là lỗi do nhà sản xuất thì bạn cứ mang ra ngoài đó thì người ta sẽ bảo hành đổi cho bạn thôi. Và cái cục sạc này bây giờ mình sẽ khui ra xem coi nó có gì hot nha mọi người. Rồi thì mình sẽ mở lên nha mọi người. Nó siêu à? Ê, nó còn cái siêu. Hộp giấy hơi bị xịn luôn, giấy nhám nha mọi người. Với cái dòng cao cấp Zendu thì chúng ta sẽ có những gì? Thì khi mà chúng ta khui ra thì Zendu Super Tăng Pro nó sẽ tặng cho chúng ta một cái case. Thì cái case này là của Eva. Thì Eva là một trong những hãng chuyên sản xuất cái cover, những cái case cho những cái bên thứ, nói chung là nó bên thứ ba cho những cái phụ kiện khác. Thì cái Eva này cũng khá là xịn nha mọi người. Đây. Và đây là cái hộp không. Tất cả mọi thứ đều trong bày hết rồi. Thì ở trong cái khay này thì chúng ta sẽ có bao gồm là một cái quyển sách hướng dẫn sử dụng cũng như là tất cả những cái phụ kiện mà bên hãng cho. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ có một cái USB-C sang đầu USB để chúng ta sạc cho những cái thiết bị nào mà các bạn không có đầu PD ha, USB thường sang USB-C. Rồi, và đây là chúng ta sẽ có một cái cổng cáp USB-C C to C chuẩn là 100W nha mọi người. Đây. Rồi. Theo mình đọc là hết rồi, bao nhiêu đó thôi. Và chúng ta sẽ có một mớ sticker như thế này để mọi người dán lên những cái mình thích nha. Đây, một dãy sticker. Và tiếp tục là chúng ta sẽ đến cục sạc dự phòng. Thấy sướng không? Mua cục sạc 3 triệu nó phải khác chứ các bạn. Nó phải cỡ này đúng không? Nó có cái đồ để chống rớt nữa nè. Và đây là cái cục sạc Zendu phiên bản là 26.800 Super Đăng, Super Tank chứ. Wow. Và đây là cái cục sạc của chúng ta nha mọi người, Zendu. Thì cái cục sạc Zendu này về thiết kế ngoại hình thì nó sẽ khác so với những cái đời trước. Là kiểu đời trước là nhựa bóng và rất là dễ báo vân tay, đó là nhược điểm. Nhưng mà nó sẽ có nhiều cái gờ để tránh tiếp xúc với mặt đất khi mà mọi người làm rớt á, thì nó sẽ đỡ hơn. Còn qua đời mới này bằng nhựa, ok.
nhưng mà nhựa nó sẽ là nhựa nhám, nhựa mờ chứ không phải nhựa bóng, không bám vân tay nữa. Và cái cục này mình thấy là nó sẽ có tới tận là 4 đầu USB-C PD nha. Thì theo mình đọc á, cái đầu USB-C in sạc out á thì nó sẽ có là vừa in vừa out luôn cho chúng ta, và cái maximum của nó sẽ là 100W nha mọi người. In out 100W. Còn bên cái mà out không á thì sạc cho điện thoại hoặc iPad, những cái thiết bị nhỏ hơn thì ra maximum là 18W. Và trên đây nó sẽ có cái màn hình hiển thị LED cho chúng ta. Đây là khi mà chúng ta khởi động lên thì nó sẽ có một cái màn hình hiển thị LED. Ở trên đây thì nó sẽ hiện lên những cái thông số về cơ bản như là 48%, còn bao nhiêu watt, tốc độ sạc xuống và tốc độ sạc vào, tốc độ sạc ra như thế nào, có luôn hiển thị trên màn hình LED. Cái cục này thì dung lượng của nó là 26.800. Ngoài ra thì Zendoo là một trong những hãng, mình nghe nói đó là bên hãng nói là một trong những hãng đầu tiên được mang lên máy bay với cái dung lượng pin là trên 20.000. Thì các bạn đi tất cả các nước, mình không biết quốc gia nào mình không biết, có thể là một số chặng thì các bạn đi nó sẽ cho mang cái cục pin đó, nhưng mà có thể có một số chặng nó sẽ không cho, bắt bạn bỏ liền cái cục pin đó. 20.000 không được mang lên máy bay, nhưng riêng với hàng Zendoo thì nó đạt tiêu chuẩn an toàn hàng không, được mang lên máy bay. Đó là lý do tại sao cái cục sạc này người ta nói là có thể mang đi mọi nơi như là cắm trại, camping, vì cái độ bền của nó quá tốt đi. Và bạn có thể mang lên business, gọi là business, mang lên máy bay, mang đi công tác từ quốc gia này sang quốc gia khác, không phải lo nghĩ. Và cái gì nữa bạn biết không? Độ bền của nó. Con này nha, mình có nghiên cứu thì nó sẽ có mạch kiểm tra dòng xả và mạch cái dòng áp vào. Khi mà nói nguồn điện, ví dụ bạn ở Việt Nam đi, điện lên xuống thì khi cao quá thì dòng điện nó sẽ tự canh áp và không bị cháy chặt cái cục sạc này. Cái cục sạc này các bạn mua thì sẽ có bảo hiểm, là nghe nói đâu là 20 mấy tỷ bảo hiểm cũng được các bạn, tại vì những cái này mình không có biết được là nó có cháy nổ hay không. Mình nên mua những cái cục xịn như thế này thì nó sẽ đảm bảo cho mọi người hơn, vì cái cục xịn này nó có nhiều cái công nghệ trong đây, kiểm tra độ an toàn, độ chính xác của pin hơn khi chúng ta sạc ra sạc vào. Và mạch xả hàng này rất là ok luôn, sử dụng cái mạch xả của hàng TI. Thì mình sẽ làm một cái clip test cái cục sạc này khi mà vô tình làm rớt hay là có nhiều cái màn tra tấn lắm thì mình sẽ làm thêm. Thì cái cục sạc dự phòng này đối với bản thân mình giá 3490 thì có thể đối với một số người là sẽ bảo là mắc, nhưng mà để thứ nhất là cái gì các bạn, dung lượng thật, pin nó ảo là nó sẽ khác nha bạn. Cái giá mình mua mấy trăm ngàn nó sẽ khác, là nó ổn định cho các bạn. Cái sự ổn định đó mình nói như thế này nè, nhiều khi nó rất là bất tiện cho các bạn trong cái bình xài. Ví dụ như bình thường thì không sao đi, tới lúc mà các bạn cần, các bạn xài, các bạn gấp, các bạn xài nó lại hư, nó dở trứng ra nó hư, rồi dở trứng ra nó lỗi, dở trứng ra nó thế này thế kia, thì cái vấn đề đó không thích. Ngay cả các bạn cũng vậy, các bạn xài, các bạn muốn một cái cục nào đó các bạn xài phải ổn định, thứ nhất. Cái thứ hai là phải tốt cho cái thiết bị của bạn. Ví dụ như các bạn giờ các bạn xài cho laptop, mua cái MacBook 4 mấy triệu, 5 mấy triệu, mua cái iPad 20 mấy triệu, iPhone 12 20 mấy triệu, các bạn có muốn sạc một cái thiết bị nào đó dởm mà làm hư pin cho cái điện thoại của bạn không, gây sốc và hư pin, rồi sạc vào hư pin đó, chưa nói vẫn đến những vấn đề nhạy cảm như cháy nổ, đúng không? Thì cái cục sạc này mình xin khẳng định là không có vấn đề đó, và nó bên hãng cam kết luôn rồi, Zendoo. Thì mình có để cái thông số ở phía sau của hàng Zendoo. Thì Zendoo nó có ghi trên đây là dung lượng thật của hàng này là 17.000 nha mọi người, mình xin confirm lại là 17.000, và cái pin của nó là 26.800. Cục này thì nó sẽ có khả năng là sạc cùng một lúc luôn, có ghe sạc ra sạc vào cùng một lúc luôn, 4 cục xài cùng một lúc, 4 cục ra cùng một lúc luôn. Thì đối với các bạn thì cục sạc này có đáng để chúng ta mua hay không đó, hay là chúng ta có thể lựa chọn những cái mẫu sạc rẻ hơn. Ok, cảm ơn mọi người đã xem. Có gì like, subscribe kênh của em của chúng mình nha. Đón chờ những cái video sau về